Các bạn, mình đã để mình hấp cho nó chín ha, mình để nguội rồi nè các bạn ha, mình để nguội rồi giờ mình cắt nó ra ha, cắt nó ra rồi nè các bạn. Các bạn thấy không, nó rất là dai luôn các bạn ha, nó dai mà nó vẫn còn mềm nha các bạn. Cái này mình ăn với lại bún ha, hoặc là bánh mì đồ cũng rất là ngon nha các bạn. Rồi, nếu các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là chả lụa chay ha. Đây là mình sẽ có là 10 miếng tàu hũ ki nè các bạn. Tàu hũ ki này là tàu hũ ki khô á các bạn ha. Mình sẽ sử dụng 10 miếng ha. Ở đây là củ hành nha các bạn. Không, mình ở đây thì không có bô rô ha, hành bô rô, cho nên mình sẽ sử dụng củ hành nè các bạn. Mình sử dụng củ hành đó thì mình sẽ sử dụng 3 củ nha. Đây là hạt nêm chay nè, hạt nêm từ nấm á các bạn. Mình sẽ có một hạt nêm nấm, bột ngọt nè và đường. Và mình sẽ có đây là 2 loại muối nha các bạn. Đây là cái muối là muối bọt đó các bạn ha. Muối này là nó sẽ nhuyễn nè. Còn mình sử dụng ở đây là nửa chén muối hạt đó các bạn ha. Để mà là dành một lát nữa mình rửa cái phần tàu hũ mình nha. Bây giờ mời các bạn sẽ vô làm cùng mình nha. Bắt đầu mình sẽ đi rửa nha các bạn. Mình rửa cho cái miếng tàu hũ của mình nó thiệt là mềm ra nha. Thằng mình rửa cái này á các bạn, cho nó lội sạch cái phần bụi bẩn của cái miếng tàu hũ của mình ra ha. Bắt đầu giờ mình sẽ để nước vô mình rửa cái tiếp nha. Rồi bây giờ mình sẽ rửa cái nước thứ ba luôn nha các bạn. Giờ mình đã rửa cái nước thứ hai rồi. Giờ mình sẽ rửa cái nước thứ ba nè. Các bạn, mình đã rửa nước này là nước thứ ba rồi, nó đã mềm trắng mềm như thế này ha. Mình sẽ vớt nó ra nè các bạn. Các bạn vớt ra từ từ nha. Muối thì các bạn cũng làm như thế luôn ha. Mình sẽ để cho mình rửa luôn, rửa giống vậy luôn. Rửa cái này nó đã sạch rồi đó các bạn. Mình chỉ rửa nước cho nó sạch cái phần tàu hũ của mình, cho nó đừng có bám bụi bẩn như trong đó ha. Bây giờ mình sẽ để 1/2 cái muối này vô nha các bạn. Cái nước muối này thì các bạn rửa nhiều lần ha. Mình cứ chà như thế này nè các bạn, cho cái miếng tàu hũ của mình nó mềm, thiệt mềm nha, cho nó thấm nước, cho nó mềm á. Nếu mà các bạn mình có thể sử dụng tàu hũ tươi cũng được đó các bạn, tàu hũ ki tươi á ha. Thì cái công đoạn của mình rửa nó sẽ mau, mình ấy nó sẽ mau hơn.
này thì các bạn cũng như là mình ngâm cái nước muối, cũng như là mình ngâm cái muối vậy đó các bạn. Mình cứ dợ như thế này để mà cho nó sạch hết nha các bạn. Và bây giờ cái phần muối còn lại này các bạn mình cũng sẽ đổ vô luôn. Các bạn mà thấy mà cái phần tàu hũ của mình những cái lá mà nó còn như thế này nè các bạn, nó chưa có trong ha, thì mình sẽ để nước như thế này nè, các bạn ngâm đi. Mình ngâm khoảng chừng 10 phút kia đó các bạn, rồi mình hãy rửa tiếp nha. Tại mấy cái này nó bị cuốn lên đó các bạn, nó dày á, cho nên nó sẽ lâu thấm nước. Giờ mình sẽ ngâm ở đây khoảng 10 phút nha các bạn. Mình đợi cái phần hình ba cái tàu hũ ki của mình, cái những cái cọng nó cuốn lại các bạn, những cái cuốn lại ha. Giờ mình sẽ đi xắt cái củ hành tím này nè nghe các bạn. Mình xắt ra đặng mà mình băm á ha, mình xắt ra mình sẽ băm nhuyễn để mình khử cho nó thơm á các bạn. Rồi bây giờ hành mù mình cũng đã băm nhuyễn rồi nè các bạn. Giờ mình sẽ đi vô mình khử thôi ha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt một cái chảo lên cho nó nóng rồi mà chế dầu vô khử hành nha các bạn. Mình cho vô đây một ít dầu á các bạn. Mình sẽ cho hành vô ha, tại vì dầu của mình nó đã nóng rồi. Các bạn phi cái phần hành này nè, củ hành này ha, thì các bạn phi cho nó thơm nha các bạn, chứ mình không cần nó vàng ha, mình phi cho nó thơm là được rồi đó các bạn. Rồi bây giờ hành của mình nó đã thơm rồi nè các bạn, giờ mình sẽ tắt bếp ha, mình sẽ để đây luôn, vì cái dầu của mình còn rất là nóng cho nên nó tự động một lát thì nó sẽ hơi vàng hơi thôi các bạn. Bây giờ cái phần rồi, bây giờ cái phần tàu hũ này của mình nó mềm rồi nè các bạn, giờ mình sẽ vớt nó ra ha. Các bạn sợ nó mặn ha thì các bạn sẽ xả lại thật là nhiều nước cho nó ấy nha các bạn, cho nó lạc ha. Đây các bạn, giờ mình sẽ vớt nó ra nha. Những cái miếng tàu hũ của mình hồi nãy nó ấy nè các bạn, giờ nó cũng đã nở mềm hết rồi. Mình vớt nó ra mình sẽ rửa lại 2 nước nữa nha các bạn, cho cái nước nó thiệt là trong ha. Khi mà mình rửa cái nước ra cho nó trong á các bạn, nó không có còn bị đục nữa ha, thì cái hũ của mình một lát nữa mình mần nó sẽ dai nữa, ngon hơn nha các bạn. Nè, khi nào mà các bạn rửa mà nó đến nỗi mà cái nước của nó trong như thế này nè các bạn, là được rồi đó các bạn. Các bạn vớt ra một cái rổ ha, nó ráo nước như thế này nè các bạn, mình sẽ cắt nó ra nha. Các bạn cắt rồi lúc đó mình mới đem ướp và xào nha các bạn, để các bạn còn mà nước ở trong này á thì cái đòn chả của mình nó sẽ không có ngon nha, nó sẽ bị bở.
Rồi đó các bạn, mình sẽ chuẩn bị một cái miếng khăn lược ha. Mình dùng đây là cái khăn đó các bạn. Cái khăn này cái khăn tràn á. Mình sẽ dùng cái miếng khăn mới này các bạn. Mình sẽ dắt ha. Các bạn có thể là các bạn dắt cho nó khô ha, hoặc là các bạn dằn cho nó khô cũng được. Các bạn làm sao mà cho nó khô thiệt khô nha, không còn một miếng nước nào hết đó nha các bạn. Bạn thấy nước không? Các bạn làm với mọi hình thức mà khi nào mà nó khô hết là được, chứ mình không cần thiết là mình phải dằn hoặc là mình phải dắt như thế này. Các bạn ép làm sao cho nó thiệt là khô nước là được nha các bạn. Đã dắt nó khô rồi nè các bạn. Nè, các bạn thấy không? Nó khô, nó bung ra như thế này. Bây giờ mình sẽ đổ nó ra đây đang mà mình ướp nó nha các bạn. Giờ mình sẽ cho ra một cái thau ha. Các bạn, mình sẽ ướp ha. Mình sẽ cho cái phần tỏi hay cái hành củ hành mình sấy nè các bạn, mình sẽ để vô đây ha, cho hết nó vô đây các bạn. Đó, đường ha. Ba muỗng đường nha các bạn. Nửa muỗng cà phê muối ha. Nửa muỗng cà phê bột ngọt luôn các bạn. Một muỗng cà phê hạt nêm ha, hạt nêm chai nha các bạn. Hạt tiêu xay nha các bạn. Hồi nãy mình quên giới thiệu với các bạn là có tiêu ha. Để vô đây. Cái muỗng nhỏ này mình để 2 muỗng đó các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn nó lên ha. Mình trộn cho nó đều lên nha các bạn. Mình trộn cho nó đều lên ha. Rồi mình để đây khoảng chừng 10 phút nha các bạn, cho nó thấm gia vị rồi bắt đầu mình mới xào nha các bạn. Các bạn nêm xong á thì các bạn trộn lên đi, rồi các bạn có thể thử ha. Thử nếu mà vừa ăn á thì mình không cần thêm gia vị nữa. Còn nếu như mà nó chưa vừa ăn á thì các bạn có thể thêm gia vị nữa nha các bạn. Mình ướp xong rồi, bây giờ mình sẽ không xào nha các bạn. Mình sẽ để vô cái bọc này nè, để vô cái bọc ni lông á các bạn. Nhưng mà mình cố định nó cái hình tròn lại ha, giống như cái đòn chả các bạn. Đây các bạn, mình sẽ cố định nó vô đây ha. Các bạn quấn nó càng chặt càng tốt nha các bạn. Mình quấn cho nó thật là dẻ nha. Nếu các bạn quấn dẻ chừng nào thì cái đòn của mình nó sẽ ngon chừng nấy ha. Mình chỉ quấn cái bọc này nè các bạn, để mình cố định cho nó thành cái hình tròn có cái chả của mình thôi ha. Một lát nữa mình sẽ quấn nó qua cái thằng lá chuối á các bạn, để mình hấp cho nó ấy ha. Đó, mình đã quấn như thế này nè các bạn.
Đang mà mình cố định cho nó thành cái đòn như thế này nha. Một lát nữa mình sẽ lấy cái phần bọc này ra, cái bọc ni lông này ra để mình để vô trong lá chuối mình cuốn. Bắt cái nồi nước lên để mình hấp đó nha các bạn. Nhưng mà các bạn sẽ để để trong cái nồi ha. Mình để lên một cái dĩ mình mình hấp đó các bạn. Nhưng mà các bạn phải để đổ nước cho nó ngập cái dĩ luôn nha. Mình hấp 3 tiếng nha các bạn. Bây giờ sau mình đã hấp được 3 tiếng rồi ha. Giờ mình sẽ dỡ cái nắp của nó ra nha các bạn. Đó các bạn thấy ha, mình đã nó là như thế này nè các bạn. Thì mình sẽ để cho nó nguội nha các bạn. Mình để cho nó nguội rồi mình sẽ để vô tủ lạnh nha.